Ngày nay đi đâu người ta cũng nói đến chip. Trong khi cả thế giới công nghệ đang say sưa với cuộc đua chip 3 nanomet, chip 2 nanomet, nơi chỉ vài cái tên như là TSMC, Samsung hay là Intel đủ sức tham gia, thì Việt Nam lại chọn một con đường khác. Việc tập đoàn Viettel khởi công xây dựng nhà máy chip đầu tiên theo tiến trình từ 32 nanomet tại khu công nghệ cao Hòa Lạc là một bước đi đột phá. Chúng ta sẽ không nói là họ xây cái nhà máy này như thế nào hay là họ làm cụ thể những phần gì, mà trong câu chuyện ngày hôm nay chỉ nói về chip 32 nanomet nghĩa là gì và người ta tính nanomet này ra làm sao. Chip 32 nanomet mà chúng ta làm thì như vậy có lạc hậu so với những con chip 3 nanomet hoặc là 2 nanomet hay không? 32 nanomet, 32 nanomet là cái gì? Nghe rất là kỹ thuật nhưng mà bản chất của nó lại khá là đời thường. Chỉ là cách gọi trong ngành đôi khi khiến cho người ta cảm giác rất là khó hiểu mà thôi. Trước hết phải hiểu về đơn vị nanomet. Nanomet ở đây là một đơn vị đo chiều dài. Mét thì đã dài rồi, sau đó chúng ta có decimet, chúng ta có cm, chúng ta có mm. Vậy nanomet bằng bao nhiêu? 1 nanomet bằng 1/1000 của mét. Để dễ hình dung, một sợi tóc người dày khoảng từ 70.000 cho đến 100.000 nanomet. Như vậy, 32 nanomet là một kích thước nhỏ hơn sợi tóc hàng nghìn lần. Ban đầu khi mà cái ngành bán dẫn nó còn đơn giản thì con số nanomet dùng để chỉ kích thước thật của một bộ phận quan trọng nhất ở trong chip, đó là chiều dài của cổng transistor. Có thể hiểu nôm na là cái công tắc bật tắt dòng điện. Khi người ta nói 90 nanomet, 65 nanomet hay bao nhiêu nanomet thì lúc đó con số này gần đúng với kích thước vật lý thật của transistor. Ví dụ vào khoảng năm 2009, khi Intel ra mắt công nghệ 32 nanomet thì chiều dài của cổng transistor thực tế nằm quanh ở mốc vài chục nanomet. Nghĩa là lúc ấy tên gọi 32 nanomet khá là trung thực, nhỏ hơn thế hệ 45 nanomet trước đó, transistor dày đặc hơn, chip mát hơn và tiết kiệm điện hơn. Tuy nhiên theo thời gian thì mọi thứ lại trở nên phức tạp hơn. Công nghệ transistor thay đổi, hình dạng không còn là cổng phẳng đơn giản nữa mà chuyển sang cấu trúc 3D, có nhiều lớp, có nhiều vây. Từ đó không còn là một kích thước vật lý duy nhất để đo rồi gọi tên tiến trình. Con số nanomet dần trở thành tên của thế hệ công nghệ chứ không còn là thước đo chính xác từng nanomet nữa. Nói cách khác, 32 nanomet không có nghĩa là trong con chip ấy có một chi tiết nào đúng bằng 32 nanomet tuyệt đối. Nó là cách ngành bán dẫn nói rằng đây là thế hệ công nghệ sau 45 nanomet và trước 22 nanomet với mật độ transistor cao hơn thế hệ trước, điện năng tiêu thụ thấp hơn và quy trình sản xuất đã ổn định hơn. Vì vậy, khi so sánh chip 32 nanomet với những con chip hiện đại nhất như là 3 nanomet ngày nay thì không thể hiểu đơn giản là 32 nanomet sẽ to gấp 10 lần 3 nanomet. Trên thực tế, con số nanomet giữa các thế hệ khác nhau không còn so trực tiếp 1:1. Nó giống như đời xe. Nói đời xe 2026 không có nghĩa là mọi chi tiết ở trong cái con xe này đều mới hơn 6 năm so với đời 2020 mà có thể hiểu là một thế hệ công nghệ khác. Tóm lại thì gọi là chip 32 nanomet vì đó là tên của một thế hệ công nghệ bán dẫn ra đời trong giai đoạn transistor đạt kích thước vài chục nanomet và quy trình sản xuất đã đủ chín để vận hành ổn định, sản xuất hàng loạt, tỷ lệ lỗi thấp. Ngày nay, chip 32 nanomet không còn là đỉnh cao nhưng lại là một mốc rất quan trọng, đủ hiện đại để tiết kiệm điện, cũng đủ rẻ, đủ bền, đủ đáng tin cậy và đây là một công nghệ xương sống của nền kinh tế thực sự đang cần. Hiện tại các dòng chip 3 nanomet là hiện đại nhất, đã bước vào sản xuất thương mại thì chủ yếu do TSMC đảm nhiệm. Đây là những dòng chip cấp cao và chúng ta sẽ không quan tâm đến điều này nữa. Những con chip này đang được xuất hiện trong các bộ xử lý cao cấp nhất dành cho điện thoại flagship, cho máy tính hiệu năng cao và cả ứng dụng AI nữa. Thế thì 32 nanomet có lạc hậu hay không? Câu trả lời là hoàn toàn không lạc hậu, quan trọng là nó phù hợp với những thứ mà chúng ta cần. Hãy xem chip 32 nanomet được dùng cho những thiết bị gì và sản xuất ra cái chip này thì có lợi như thế nào. Đầu tiên là trong lĩnh vực viễn thông và hạ tầng mạng, đây chính là xương sống của xã hội hiện đại. Hãy thử tưởng tượng một trạm phát sóng di động ở ngoài trời. Nó không cần thông minh như là ChatGPT, không cần chạy AI, không cần xử lý hình ảnh 4K, nhưng nó buộc phải chạy 24/7, ngày này qua ngày khác, tháng này qua tháng khác, năm khác qua năm khác, chịu được nắng, chịu được mưa, chịu được thời tiết khắc nghiệt, tuyệt đối không được treo, không được lỗi vặt và chỉ cần một trạm đứng hình thì cả khu vực mất sóng. Và cái chip 32 nanomet thì nó thường được dùng trong các bộ điều khiển trạm phát sóng, trong các thiết bị truyền dẫn, trong cái router, trong các thiết bị mạng mà chúng ta đang dùng để bắt wifi, đang dùng để dẫn mạng ở nhà ấy, và trong các module điều khiển ở hệ thống viễn thông quân sự. Ở đây người ta không cần nhanh hơn bao nhiêu %, không cần tiết kiệm pin thêm bao nhiêu %, vì bản chất thứ cần ở đây là ổn định, bảo mật và tự chủ, và Viettel hướng đến làm cái này.
Cái thứ hai mà chip 32 nanomet có thể ứng dụng đó là quốc phòng, hàng không và vũ trụ. Với hệ thống radar, hệ thống điều khiển hay thiết bị thông tin quân sự, yêu cầu nghe rất đơn giản nhưng cực kỳ khắc nghiệt, đó là không được hỏng. Chip dùng trong các hệ thống này phải chịu được nhiệt cao, chịu được rung, chịu được sốc, hoạt động hàng chục năm, không phụ thuộc vào nguồn cung bên ngoài vì bảo mật cực kỳ quan trọng. Và chip 32 nanomet một lần nữa lại dùng trong những cái này, nó có lợi thế rất rõ. Bởi vì công nghệ đã dùng từ lâu, lỗi gì đã gặp rồi nên có thể rút nhiều kinh nghiệm và sửa chữa rất là thuận tiện. Không còn những bệnh lạ như chip mới và cũng không phải thay thế liên tục như chip điện thoại. Tất nhiên, không ai muốn đặt một hệ thống radar hay điều khiển quân sự mà năm nào cũng phải nâng cấp chip. Đó, chúng ta đã thấy thêm một ứng dụng nữa của chip 32 nanomet. Cái ô tô mà bạn đang đi tưởng như là toàn những cái chi tiết cơ khí thì trong đó cũng có chip. Và một lần nữa lại là chip 32 nanomet. Một chiếc ô tô hiện đại sẽ cần từ 1.000 cho đến 3.000 con chip, không hề ít. Nhưng sự thật là 90% số chip đó không phải là những chip hiện đại mới nhất kiểu như 3 nanomet hay là 5 nanomet. Cái ô tô cần là những cái con chip bền, rẻ và chịu nhiệt được. Chip này sẽ điều khiển nào là phanh, nào là túi khí, nào là động cơ, nào là điều hòa, nào là màn hình, nào là cảm biến. Và đa phần nằm ở những tiến trình 32 nanomet, 45 nanomet hoặc hiện đại hơn một chút là 28 nanomet. Có thể lấy một ví dụ như thế này để thấy rằng cái chip 32 nanomet nó quan trọng như thế nào với ô tô. Khi mà Covid-19 bùng phát thì nhiều hãng ô tô cho rằng nhu cầu mua xe sẽ sụt giảm mạnh nên họ chủ động cắt hoặc là hoãn những cái đơn đặt chip. Những con chip bị cắt này chủ yếu là chip điều khiển dùng các tiến trình như là 32 nanomet chẳng hạn. Tức là những loại chip không phải là hiện đại nhất nhưng lại cực kỳ quan trọng. Trong cùng cái thời điểm này thì nhu cầu làm việc tại nhà tăng vọt khiến laptop, điện thoại, thiết bị điện tử tiêu dùng bán chạy. Thế là các nhà máy bán dẫn vốn luôn phải tối ưu lợi nhuận, lập tức chuyển công suất sang sản xuất chip cao hơn cho các hãng điện tử vì những cái đơn hàng này kiếm tiền nhiều hơn so với chip ô tô. Nhưng vấn đề ở chỗ chip ô tô thì không thể dùng chung dây chuyền với chip cao cấp và càng không thể thay thế lẫn nhau. Chip ô tô phải đáp ứng tiêu chuẩn an toàn cực kỳ khắt khe, phải được kiểm định và chứng nhận trong nhiều năm trước khi được phép lắp vào các hệ thống như là phanh, túi khí hay điều khiển động cơ. Khi thị trường xe phục hồi và các hãng ô tô muốn đặt lại chip thì các dây chuyền sản xuất chip trưởng thành, tức là chip 32 nanomet đã kín lịch, không thể mở rộng ngay lập tức và xây thêm nhà máy mới thì cần vài năm chứ không phải là vài tháng. Thế mới thấy là chip 32 nanomet vẫn có lợi thế của nó. Ứng dụng nữa của chip 32 nanomet đó là những cái thứ mà vẫn sử dụng quanh cuộc sống của chúng ta mà đôi khi chúng ta lại không nghĩ nó cần đến chip như vậy. Đó là gì? Đó là máy giặt, tủ lạnh, điều hòa, lò vi sóng, bếp từ, đèn LED, công tắc thông minh. Những thứ này chẳng cần cái chip siêu nhỏ siêu mạnh làm cái gì mà cần giá rẻ, chạy bền, dùng chục năm không chết và sản xuất hàng loạt dễ dàng. Và chip 32 nanomet sinh ra chính cho những cái dòng thiết bị này. Vậy là chúng ta thấy là chip 32 nanomet ứng dụng cực kỳ lớn, nhất là với cuộc sống thường ngày của chúng ta. Chúng ta có thể cần nhiều cái tivi, cần nhiều cái tủ lạnh, cần nhiều ô tô mà chính xác là trong những thiết bị đó cần rất nhiều chip. Rồi là phát sóng, rồi là công nghệ, rồi là vệ tinh, rồi là thiết bị quân sự cần rất là nhiều chip. Một cách đơn giản là số lượng chip sử dụng sẽ rất là lớn. Trong ngành bán dẫn hiện nay thì tồn tại một cái nghịch lý như vậy. Truyền thông, mạng xã hội và cả dòng tiền, rất nhiều tiền đều đổ dồn vào AI và chip 3 nanomet, 5 nanomet và những con chip được gọi là siêu não của thời đại. Người ta nói về sức mạnh của tính toán, về cuộc đua công nghệ giữa các cường quốc, về việc ai làm được chip nhỏ hơn thì người đó thắng. Nhưng phía sau cái bức tranh rất hoành tráng và hào nhoáng này thì phần doanh thu ổn định, đều đặn và nuôi sống ngành lại không nằm ở những con chip được nhắc đến nhiều nhất, tức là bài toán kinh tế, bài toán kinh doanh. Theo các báo cáo ngành, nếu bỏ qua cái giải công nghệ từ 28 nanomet cho đến 75 nanomet, tức là bao gồm cả 32 nanomet mà Việt Nam đang làm ở đó, thì thế giới sẽ tự bỏ tay hàng chục tỷ đô la Mỹ doanh thu chỉ trong vài năm tới. Đây không phải là con số dự báo mơ hồ mà xuất phát từ nhu cầu thực tế của hàng loạt ngành công nghiệp, nào là ô tô, viễn thông, điện tử dân dụng, công nghiệp nặng, quốc phòng. Thậm chí các ước tính cho thấy năm 2027, khoảng 1/4 nhu cầu chip toàn cầu chưa được đáp ứng lại nằm chính ở những cái thứ này chứ không phải là chip AI hay là chip cao cấp. Vì thế, xét về tính ứng dụng, xét về bài toán kinh tế của Việt Nam, xét về khả năng đầu tư của Việt Nam thì chip 32 nanomet là phù hợp. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt